Xin chào quý vị và các bạn đã đến với chương trình Đánh Thức Giai Điệu Dance Version. Vẫn là tôi Lê Dương đây. Nhưng ngày hôm nay chúng ta sẽ không có một cuộc đấu âm nhạc nào trong chương trình này cả. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một số đặc biệt của chương trình Đánh Thức Giai Điệu nhân ngày sinh nhật của tôi. Hiện tại tôi đang ở trên đường Trần Phú, quận Ba Đình, thủ đô Hà Nội. Và tôi vừa hoàn thành xong một buổi đi chill ở một quán cà phê nào đó, và cũng đã có hát rất là nhiều bài hát để gửi tặng tất cả mọi người trong cái buổi buổi nghe nhạc của quán cà phê đó vào buổi thứ ba hàng tuần. Các bạn có thể đến quán Just View Coffee tại số 5 Nguyễn Quang Bích, quận Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội. Và bây giờ trong chương trình Đánh Thức Giai Điệu số đặc biệt này, chúng tôi muốn mời các bạn hãy cùng thưởng thức những ca khúc mà tôi đã thể hiện ở trong quán cà phê đó, cũng như là những ca khúc khác đã xuất hiện trong chương trình Đánh Thức Giai Điệu và được thể hiện bởi không chỉ tôi mà còn rất nhiều người nữa. Xin mời các bạn cùng thưởng thức. Sáng mai tận cuối trời lấp lánh cùng dòng mưa rơi, bên nắng chiều buồn muôn nắng. Anh nhớ em người yêu ơi, anh vẫn chờ em về, anh sẽ đợi mãi thôi. Dù vẫn biết khi hoàng hôn tan vào đêm dài, chỉ còn lại đây mây đen ôm xóa xa. Người yêu hỡi, anh gọi em trong những khát khao ngày mai. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, để bao mênh mông ngát ngây. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, rồi ấm con tim anh hầu gầy. Hỡi em yêu hỡi, hãy về đây, về trong vệt nắng cuối trời. Thắp lên rực rỡ một trời bay, ngất ngây nắng trong tình yêu. Cái này mà hay có khi tuần nào mà rảnh thì tôi bảo nó đi. Nó đi à? Xa mãi tận cuối trời lấp lánh cùng dòng mưa rơi, bên nắng chiều buông muôn mang. Anh nhớ em người yêu hỡi, anh gọi em trong những khát khao ngày mai. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, để bao mênh mông ngất ngây. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, rồi ấm con tim anh hao gầy. Thôi em yêu hỡi, hãy về đây, về trong vệt nắng cuối trời. Thắp lên rực rỡ bầu trời bay ngập ngây. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, để bao mênh mông ngất ngây. Nắng lên rực rỡ cùng ngàn mây, rồi ấm con tim anh hao gầy. Với em yêu hỡi, hãy về đây, về trong vệt nắng cuối trời. Thắp lên rực rỡ một trời mây, ngất ngây nắng trong tình yêu. Hạt hay thế này mà chiếu người yêu hơi phí. Mọi người, và tiếp tục bài hát tiếp theo mình muốn gửi tới tất cả mọi người là ui, hát tiêu à? Ca khúc cũng đã từ lâu rồi, đó là ca khúc đã từ rất lâu rồi. Ca khúc mà thời mình còn khá nhỏ mình vẫn thường hay nghe giọng hát của nghệ sĩ Phong Dũng. Bây giờ thì mình sẽ thử sức với ca khúc này. Và đúng là giọng mỗi người có một cái vẻ riêng nhỉ.
giọng Dương thì được cái là lên lên được mấy tông mà có vẻ như kiểu ru ru ấy. Cũng là hay, một cái hay. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay. Mà bạn thấy giọng Dương có gì nổi bật không? Thay màu áo hay là chưa? Tôi thấy là nguyện cho ngày tháng êm đềm như những giấc mơ. Ok, nhưng mà được cái là những nhọc nhằn chẳng quen vẫn trong ngần mắt em đang nhìn về anh, và anh lại nhớ nhân giờ em đứng chờ trông một mình lặng lẽ ướt lạnh trong mưa vì anh. Tình yêu tìm thấy nguyên vẹn sau đêm bao sâu, giữa hoang tàn lãng quên nơi cuối đường có em riêng chờ đợi anh như chưa từng có những phút lìa xa. Dẫu gương mặt trên vai anh khóc òa, nhưng con đường anh đi rồi cũng đưa anh về bên em. Như anh được sống giây phút đầu tiên, có em tận đến những giây cuối cùng. Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho ngoài mặt kỹ thuật ra thì còn lại ổn nhất. Tình yêu tìm thấy nguyên vẹn sau đêm bao sâu, giữa hoang tàn lãng quên nơi cuối được có em riêng chờ đợi anh. Nhớ chưa từng có những phút lìa xa, dẫu gương mặt trên vai anh khóc qua, những con đường anh đi rồi cũng đưa anh về bên em. Như anh được sống giây phút đầu tiên, có em tận đến những giây cuối cùng. Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho bạn vừa gửi gì cho tôi, máy tôi chưa loát được. Hai bài hát vừa rồi thì nó mang một chút tuổi thơ đối với mình rất là nhiều. Bây giờ thì mình sẽ hát một bài tiếp theo. Hơi thở bài này thì cũng mới ra cách đây mấy tháng thôi, không nhớ rõ là nó đã được một năm chưa. Một sáng tác của nhạc sĩ ca sĩ Thái Vũ, tên Những Lời Hứa Bỏ Quên. Biết bài nào? Tôi cũng không. Nếu hai ta và anh sẽ hát dù con tim yêu thương nồng nàn. Hát bài gì ấy? Wow. Nếu hai ta không quên ngày ấy,
nghe những đôi môi chạm nhau không lời, thì niềm đau cũng đã trôi hết đi qua bao tháng năm anh với em. Lúc gặp nhau con tim nói không nên lời, và khi thời gian trông như anh bay về trời, và anh đem theo giấc mơ này để rồi mong ngày ta chung đôi, anh sẽ nhớ mong một người là chính em, sẽ nhớ thương thật nhiều điều vẫn vơ, đôi mắt xưa còn đượm buồn theo về thời gian đã hóa tan theo làn sương. Hai ta có trên đường đời nhìn thấy nhau trong phút giây nghẹn ngào, thì ai chẳng thể bước tới cho em như trong giấc mơ, giấc mơ ta được có nhau. Và anh em theo giấc mơ này để rồi mong người ta chung đôi, anh sẽ nhớ mong một người là chính em, sẽ nhớ thương thật nhiều điều vẫn vương, đôi mắt xưa còn đường buồn theo về thời gian đã hóa tan theo là sương. Hai ta có trên đường đời nhìn thấy nhau trong phút giây nghẹn ngào, thì anh chẳng thể bước tới chào em như trong giấc mơ, giấc mơ ta được có nhau. Lúc giấc lúc khi trời mưa, trời yêu thương mùa về khiến anh nhận ra ký ức đón đường ngày xưa, chuyện nơi ghen nhau đôi mắt xưa còn đường buồn theo một thời gian đã hóa tan theo là sương. Hai ta cố trên đường đời nhìn thấy nhau trong phút giây nghẹn ngào, thì ai chẳng thể bước tới chào em như trong giấc mơ, giấc mơ ta được có nhau. Đây là một ca khúc thể hiện rất thành công bởi nhóm nhạc GMC, nhóm nhạc đã nổi tiếng ở Việt Nam trong giai đoạn đầu đến giữa thập niên 2000. Mời các bạn cùng lắng nghe ca khúc Tiêu Chèm Tình Yêu. Kiểu có chiêu trò đấy, chiêu trò sân khấu ấy. Tình cờ là hôm đấy như xem mà đúng hôm mà về mưa tầm tã, xong thấy ướt át theo. Chiều một mình trên phố năm xưa, lạc bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày em bỗng đi qua, rồi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười và ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn theo sóng mãi xa mù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu em, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng sánh bước bên nhau, cùng đắm ánh trăng và ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào em đã cho anh, làm trái tim anh đổi thay. Niềm hạnh phúc anh đã có em, khiến anh ngỡ ngàng. Phố xa đêm đông người, tình yêu rơi trăng. Thấp thoáng bao lối nhân tình, đang đùa vui đắm say. Cành hồng trong tay đến tay, bây giờ nghe tim gắt ngay. Tình này cho anh thế mãi không bao giờ phai.
ước chi chẳng đơn tàn soi tình yêu chúng ta. Những ngày sau lúc qua trời xin lặng những lung linh, thì thầm em nói với anh một lần, em có biết được trái tim anh yêu mình em. Chiều một mình trên phố năm xưa, lạc bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày em bỗng đi qua, rơi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười và ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn đeo sóng hát sang phù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu em, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng sạch được bên nhau, cùng ngắm ánh trăng vàng ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào em đã trao anh, làm trái tim anh đổi thay. Niềm hạnh phúc anh đang có em khiến anh ngỡ ngàng. Phố xa đêm đông người, đêm tình yêu say trăng, thấp thoáng bao đôi nhân tình đang vừa vui đắm say. Em không cho tay đến tay, rộn ràng nghe tiếng đất lẻ. Tình này cho anh thì mãi không bao giờ phai. Ước chi chẳng đứng tàn soi tình yêu chúng ta. Nhưng ngày sau băng qua trời xin lặng những lung linh, thì thầm anh nói với em một lời, em có biết được trái tim anh yêu mình em. Phố xa đêm đông người, đêm tình yêu say trăng, thấp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Cành hồng cho tay đến tay, rộn ràng nghe tim ngất ngây. Tình này cho em tiền mãi không bao giờ phai. Ước chi chẳng đứng tàn soi tình yêu chúng ta. Những ngày sau băng qua trời xin lặng nghịch nông linh, thì thầm anh nói với em một lời, em có biết được trái tim anh yêu mình em. Em có biết được trái tim anh yêu mình em. Giọt nước mắt cạn gọi nhau mãi thôi. Người ra đi trong đau thương người thân ở lại. Dòng nước lũ buồn, buồn như khói hương. Để bao tang thương qua đây lòng đau thắt lại. Có bao nhiêu đôi tay níu chân ai quay về. Coi dương gian phút chốc bông điêu tàn sơ sát. Nỗi đau kia chưa qua, đưa em thơ ngày dài. Gót chân em lăng tăng trong vô vọng bất khả. Và người đi chẳng về nhìn nhau ngỡ ngàng. Tìm một nỗi đau mang tên dòng nước lũ. Như cơn mơ vượt qua đầy thương đau trong đêm thâu. Mà dù hiểm đau đớn còn mãi trong đời. Người đi giá lạnh xa thân héo mòn. Giọt nước mắt cạn gọi nhau mãi thôi. Người ra đi trong đau thương người thân ở lại. Dòng nước lũ buồn, buồn như khói hương. Để bao tang thương qua đây lòng đau thắt lại. Có bao nhiêu đôi tay níu chân ai quay về. Coi dương gian bốc chốc điều tàn sơ sát. Nỗi đau kia chưa qua, đưa em thơ ngày dài. Gót chân em lang thang trong vô vọng bất khả.
và người đi chẳng về nhìn nhau ngỡ ngàng tìm một nỗi đau mang tên dòng nước lũ như cơn mơ vượt qua đời thương đau trong đêm thâu và giữ niềm đau đớn còn mãi trong đời người đi giá lạnh xác thân và người đi chẳng về nhìn nhau ngỡ ngàng tìm một nỗi đau mang tên dòng nước lũ như cơn mơ vượt qua đời thương đau trong đêm thâu hàng du niềm đau đớn còn mãi trong đời người đi giá lạnh xác thân héo mòn. Chờ anh dưới giàn hoa tím mong nhớ anh về như đồng nặng mong như cây khô vẫn chờ đợi lá như giàn hoa mong nhớ sương đêm như một cánh chim trao mình trên biển chờ con nước lên anh đến tìm em dưới giàn hoa tím anh biết em chờ như đồng nắng mong mưa như rừng cây vẫn chờ đợi gió như giàn hoa mong nắng ban mai như một cánh chim muốn chân trời xa thăm tìm về bên em ta yêu nhau nắng mưa không hề phai ta thương nhau như muối ba năm muối đưa con mặn như gừng chín hàng cay hơi con cay ta yêu nhau như tình quê ta đó như dòng sông Lam soi bóng núi hôm nay như dòng sông Lam xanh mãi quê này. Chờ anh dưới giàn hoa tím mong nhớ anh về như đồng nặng mong mưa như cây khô vẫn chờ đợi lá như giàn hoa mong nhớ sương đêm như một cánh chim trao mình trên biển chờ con nước lên anh đến tìm em dưới giàn hoa tím anh biết em chờ nhưng đồng nặng mong mưa như rừng cây vẫn chờ đợi gió như giàn hoa mong nắng ban mai như một cánh chim muôn chân trời xa thăm tìm về bên em ta yêu nhau nắng mưa không hề phai ta thương nhau như buổi ba năm mỗi đứa con bận như gừng chín hàng cay hơi con cay ta yêu nhau như tình quê ta đó
như dòng sông Lam soi bóc núi Hồng này như dòng sông Lam xanh mãi quê hương. Chuyện mưa rơi thác sóng trong lòng dương mau, biết ta đã mất nhau. Muốn cùng anh đến nơi ngày xanh, mà tim anh sao nỡ đành. Ngoài trời mưa rơi thác sóng trong lòng dương mau, những hoang tàn nỗi đau. Muốn cùng đi đến khi biệt ly, mà tình nào đâu mấy khi. Em xin em xin gọi là tuyên bố rồi cho tất cả các khán giả, đó là em sẽ hát làm sao hay hơn một bạn nào đó mà là gắn liền với chữ ư, à một anh đó gắn liền với chữ ư. Em xin trình bày ca khúc Em Gái Mưa. Em cứ ngỡ tình yêu sẽ mãi bền lâu, nếu chúng mình không có dối lừa nhau. Nhưng đâu biết rằng cây sẽ héo khi không còn ai nâng niu và tiêu tươi. Trong phút chốc thì mây sẽ hóa thành mưa, chẳng biết liệu ta kết thúc thật chưa, hay vẫn ôm niềm đau ở đó, ôm niềm tin mong gom thành cơn gió để cuốn mây bay đi cho mưa đừng rơi. Trời dần sập tối, đường dài mòn gối, tháng năm em đã chẳng kịp nói. Ngoài trời mưa rơi tháng sáu trong lòng sương mau, biết ta đã mất nhau. Muốn cùng anh đến nơi ngày xanh, mà tim em sao nỡ đành. Ngoài trời mưa rơi tháng sáu trong lòng sương mau, những hoang tàn nỗi đau. Muốn cùng đi đến khi biệt ly, mà tình nào đâu mấy khi. Màn mưa nắng sẽ đến thôi mà em, chắc có lẽ anh chẳng phải ánh dương của em. Có lẽ anh chưa đủ tốt đâu, đôi khi thấy ngột ngạt vì những câu nói với thói quen nhiều năm cứ lặp lại. Chúng ta giang nhau trói buộc vào nhau, lúc khi cả hai chưa ai học được cái gì. Cuốn mây bay đi cho mưa đừng say, trời ra sập tối, đường dài mòn gối. Ngoài trời mưa rơi tháng sau trong lòng sương mau, biết ta đã mất nhau. Muốn cùng anh đến nơi ngày say, mà tim anh sao nỡ đành. Ngoài trời mưa rơi tháng sau trong lòng sương mau, những hoang tàn nỗi đau. Muốn cùng đi đến khi biệt ly, mà tình nào đâu mấy khi. Em à, cố gắng quên chuyện quá khứ, nhưng đâu muốn quên là sẽ quên. Muốn cùng anh đến nơi ngày xanh, mà tim em sao nỡ đành. Ngoài trời mưa rơi tháng sáu trong lòng sương mau, những hoang tàn nỗi đau. Muốn cùng đi đến khi biệt ly, mà tình nào đâu mấy khi. Mưa tháng sau, mưa buồn tháng sau, em chờ tháng sau, em đợi tháng sau. Hơn tháng sau, em giận tháng sau, sao tình yêu em đau lòng như thế. Mưa tháng sau, trong lòng sớm mau, biết ta đã mất nhau. Sau cơn mưa nắng sẽ quay về, biết đâu bên em sẽ có bao vòng. Nói thêm một chút cho các bạn cái
20 tháng 6 này là ở trong một cái buổi mà anh em chúng tôi gặp nhau cái hôm mùng 1 tháng 9 các bạn thấy trên kênh YouTube của Zico DX. Chúng tôi có hát cái đoạn 10 tháng 6, 14 tháng 6 nhưng mà có kèm với cái bài Anh của Hồ Quỳnh Hương thể hiện. Đây là một sáng tác của cố nhạc sĩ Xuân Phương. Nhưng mà anh em chúng tôi cũng rất for fun thôi. Bây giờ chúng tôi các bạn cùng xem cái đoạn này nhé. Nỗi nhớ anh nghẹn ngào ngược tròn cháu đi tình yêu nồng sáng thì em giờ này có những điều quan trọng hơn cả sự nữa thôi. Rất cảm ơn sự nhiệt tình của Đình Hiếu, mặc dù bạn đã khiến chúng tôi xúc động trong mặt kem. Xúc động trong mặt kem. Xúc động trong mặt kem. Tôi sẽ trở lại trong chương trình giới thiệu tập 7 sau ít phút nữa. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng làm quen với một người bạn và có lẽ là chúng ta đã rất quen. Một người mà chúng tôi thường hay gọi là người có giọng hát cực kỳ chấn động và cực kỳ giông bão. Vâng, xin được giới thiệu với quý vị Hoàng Đình Hiếu. Thời gian phá ra điệu nhạc qua những lần đổi thay, vài nhịp trẻ không còn buồn và lời ca cũng đã đông đầy. Tôi như nghe thấy tất cả mọi điều mà chưa câu trả lời từ em. Tôi vẫn cứ cô đơn chờ đợi suốt nửa thập kỷ trôi. Tôi yêu em thiết tha chẳng thiết đến mình nữa rồi. Sao em không nói hết một lần với tôi, liệu rằng tôi nên buông tay hay cứ cố níu lấy. Coi định mệnh là cái có cho không trả lời, để ánh mắt cuối ta trao nhau chẳng thông thoát chú thương hại nào, để cho sự rời xa đúng nghĩa kết thúc những dạng giờ bấy lâu. Đừng giết chết tôi bằng im trong thập kỷ cuồng điên. Kẻ nhường nhiều đã quen dần với trò đùa, người giận hơn đã ngủ quên. Em hãy cho tôi thấy bản ngã của chính tôi, để tôi biết nên buông tay hay nên cố níu lấy. Nếu
cho sự rời xa đúng nghĩa kết thúc. Nhưng giang ngờ bấy lâu tiếp nối chương trình, chúng ta sẽ cùng đến với một người bạn học cấp 3 của tôi, và bạn này cũng là người đã chiến thắng ở tập 2 của đánh thức giai điệu Death Version. Chúng ta cùng đến với bạn Tuấn Kiệt. Anh biết cho em mùa hè yêu thương, và anh hát cho em khẽ khẽ dịu dàng. Đừng hờ hững trong mây và nắng nơi sân trường. Anh viết cho em mùa hè yêu thương, và anh hát cho em khẽ khẽ dịu dàng. Đừng hờ hững trong mây và nắng nơi sân trường. Ngập ngầm anh vu vơ áo ai. Anh đã ngủ ngơ đợi chờ cơn mưa, để anh hát cho em những nốt dài khờ. Một nốt vu vơ, một nốt ngây thơ như mùa hè bên em ước mơ. Đâu rồi câu thơ ai đánh rơi? Đâu rồi hành lang tím kỷ niệm? Giờ đã xa xôi, mùa ấy anh thôi trên phố xa được ai? Về mùa yêu thương ấy anh ngồi anh hát, anh mong được gần bên em nơi sân trường. Để anh thấy xinh quá em cười dịu dàng tóc bay. Ngày xưa yêu dấu không vội theo gió trôi qua, người mình bên nhau anh đi tìm, sẽ mãi mãi trong trái tim dù cuộc đời gió mưa. Và anh mang trong tim suốt cuộc đời lời anh hát cho em mùa hè xa. Yêu mãi yêu em tuổi học trò, giữ mãi trong anh khúc nhạc này. Yêu thương, anh sẽ không quên ngày mình bên nhau, và anh sẽ không quên năm tháng học trò. Để mãi nơi đây, để mãi trong tim anh khúc ca ngày bé dài. Đâu rồi ngày nào anh nhớ thương, kỷ niệm anh hăng hát lên. Giữ ngày bên nhau, mùa nào yêu thương nhớ. Về mùa yêu thương ấy anh ngồi anh hát, anh mong được gần bên em nơi sân trường. Để anh thấy xinh quá em cười dịu dàng tóc bay. Để ngày xưa yêu dấu không vội theo gió trôi qua, ngày mình bên nhau anh đi tìm, sẽ mãi mãi
trong trái tim dù cuộc đời gió mưa. Và anh mang trong tim suốt cuộc đời lời anh hát cho em mùa hè xa. Yêu mãi yêu em tuổi học trò, giữ mãi trong anh khúc nhạc này yêu thương. Vâng, hy vọng là những ca khúc vừa rồi đã đem lại cho quý vị và các bạn những niềm vui trong một ngày chúng ta vẫn hay gọi là ngày tuần, không phải là ngày cuối tuần, một ngày mà chúng ta vẫn đang chuẩn bị tinh thần để chuẩn bị cho ngày làm việc tiếp theo, đúng không này? Và bây giờ để kết thúc chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ thông báo danh sách các bạn sẽ bước vào trận bán kết theo cái quả bốc thăm chia bạn. Ở trận bán kết 1, chúng ta sẽ lập được 4 cái tên sau đây. 1, đó là bạn Hoàng Đình Hiếu đến từ trường Trung học phổ thông Trần Nguyên Hải Phòng. 2, đó là bạn Nguyễn Viết Huy đến từ Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội. 3, đó là bạn Vũ Hải đến từ trường Trung học phổ thông Lý Thái Tổ Cầu Giấy Hà Nội. Và 4, đó là bạn Nguyễn Tấn Lộc đến từ Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Ở trận bán kết 2, chúng ta sẽ gặp gỡ những cái tên sau. Đó là bạn Vũ Tuấn Kiệt đến từ Đại học Bách Khoa Hà Nội, bạn Triệu Tuấn Minh đến từ Đại học Bách Khoa Hà Nội, bạn Nguyễn Hoàng Uyên Nhi đến từ trường Trung học phổ thông Trương Định Tiền Giang và bạn Trần Lưu Duy Minh đến từ trường Đại học Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Tất cả các trận bán kết sẽ được phát sóng vào lúc 21 giờ thứ bảy, các ngày mùng 7 tháng 12 và ngày 14 tháng 12. Hai thí sinh 13 và 14 ở các trận bán kết sẽ gặp lại chúng ta trong trận gala phân hạng vào lúc 21 giờ thứ bảy ngày 21 tháng 12 năm 2024. Hai thí sinh đứng đầu ở mỗi trận bán kết sẽ gặp nhau trong trận chung kết đánh thức giai điệu Best Version và chúng tôi sẽ trực tiếp trận đấu này trên kênh YouTube của Lê Dương. Vâng, đó là những thông tin về các trận thi đấu bán kết của đánh thức giai điệu Best Version sẽ ra vào tháng 12 tới. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi số đặc biệt của đánh thức giai điệu Best Version. Ngày hôm nay, ngày thời điểm mà chúng ta xem video này cũng là ngày sinh nhật của tôi, bước sang tuổi 22. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã ủng hộ tôi trong suốt chặng đường hành trình làm YouTuber cho đến bây giờ, rồi sau đó là làm các game show phiên bản của mình nữa. Rất hy vọng là được đáp lại sự kỳ vọng và sự ủng hộ của quý vị và các bạn bằng những sản phẩm có chất lượng như là đánh thức giai điệu Death Version mà các bạn đang theo dõi, hay sau này tôi có thử thách 2024 Death Version nữa. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình đánh thức giai điệu tập 7 số đặc biệt ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong trận bán kết của đánh thức giai điệu sẽ diễn ra vào tháng 12 tới.